tiền đập thêm CPU chạy được thoải mái. Chạy có hết của hãng luôn á. Chạy đang hết được bên tỉnh một con chứ vậy. Anh chạy phun đồ cứng luôn. Một con chứ vậy. Nhưng mà lúc mình hơn con ấy mấy chục triệu nữa. Con ấy nó siêu mua. Con mua 24 à. Còn một con 15 nữa con 100. Để con giữ một con CPU con lên ha. Cố gắng nó, ý là con ấy con nó chạy 2 CPU. Giữ. con mưa bộ này, con mưa ba có thấy mấy mà. Và thay mến rồi. Con sẽ thấy mấy này men bộ hành để mà dặn mấy cái bộ hành. Con thể mua. Mấy con này lâu đấy. Lâu rồi. Gắn vô con chạy gắn vô OE con này có quá, có cái trục. Ui đừng có nói cái bến nó to thế luôn hả? To rồi chứ. Tạo được chỗ nào? mua những kiểu quay vừa sớm. Giao lại chỗ đó. Con đi sửa con đi Nga hơi trắng này. Nhật chạy đi thảo vô hồi xưa anh con đi về này con đi trộm mày thấy thảo để chạy nóng được này hồi xưa con đứng á anh thảo ra cái bên anh gắm cái mồ vô kiểu cái vỏ hẳn là có cái luông gió gắm một cái sơn nóng khiếp ý là có cái chân gió cái gió phải gắm vô nguyên mày bóng chạy Hắn chân gió là sơn chạy bóng này. Về hết chủ thảo laptop rồi. về chứ. Dễ hơn nhé. Laptop hình nhỏ xí không thảo được cái to đâu rồi. Có thảo viên có mấy cái lệ mình biết cái gái lệ cái đi thảo xong cái là buồn Các bạn đang xong. Cái đến như bỏ phố mà luôn đấy. Một cô đấy. Cái pin mấy cái pin nên hơi tưởng. Mày dính mà cái là nó cũng làm server để nhìn chuyện mắt thì thôi. tục này tin Quên luôn. quý cũng sớm rồi. Có 60 phần khác nhau. Cái đúng như móc của đấy thôi. Đấy đấy. Thảo ra được thôi. Người ta cái này ăn nó sớm này. Mày điên chắc em. Nhá. Đừng cụ đến hả? Con đi hả? Con mơ 4 là cũng thuộc là mới đấy chứ. Yeah. Thì máy mà một cụ cái đây không báo con nắm nó mà ngồi cụ máy chơi mơ. Con đây M4 này. Để có M3 là cụ đây này. Rồi cái PC Ồ. Cái này tí đấy hết. Càng à?
chắc chọn cái mạ ăn chứ không mệt. Ngược đấy, hai cái ngược nhau đấy, Ừ. hai cái ăn ngược nhau nhé. Tháo hết, có cái gì là tháo hết. Chứ cái kia là từ mua đi nào luôn. Các món ngọc cũng ngọc. cay đi. Bên lên. Rồi tôi đi mình cũng chọn Ăn cũng ách tập. Làm giảm dứt lên được. Lên lên. Lùi lên. Lâu rồi chặt. Ăn dứt được cái miệng. dễ thôi thôi mình chưa mở cứng. Nó mở được. Rồi mở gì Rồi con đi đá này là được. không phải cả cái gì nướng lên rút ra. Ba chỗ thế à? Để ra Mắt cũng có để ra đây này. khó biết không
kéo ra thôi ấy đó. kéo ra nhưng mà đưa cái nâng ra cái giấy hả? Chỉ có nọ sốc để đi bố đây không? Em nào không? dạ Hoàng chụp lên phúc Facebook cái em hay không? Đấy chiếc xe của chú đây rồi giống họ là họ cũng mua nữa đấy rồi ô tô rồi đấy mấy nó đơn giản đó họ là ô tô rồi cũng mua xe máy về cũng Cũng người ta giao thông này. cái này hơn cái xe máy rồi. hơn như thế trả tiền Nhưng mà chủ điều hành con này là giống như điều hành ngang cái ô tô của con cơ quan dưới à đâu biết đó rồi cũng nó đừng nghĩ hơn đừng nghĩ đâu đừng tìm đó Như là cắm 200 300 nhưng phải để ra chị à để ra rồi cái tầm nhựa này một con như là đùa đấy chứ. Có tôi về với kia bảo là đừng cắm trong mấy thế. hai mua phòng lóng nó lúa nha Tôi chết đó. cái tầm nhựa ra đó con này bên này không có Không sữa có không có sữa bữa đi mến mà mến PC rồi bữa đi cứ là chú mấy thằng xếp tay luôn sữa hết rồi laptop ấy laptop thì được vô lên đụng cái sữa đụng cái thay rồi laptop thì là sửa Nghe là sửa bên đó nó cực nhất nhưng mà bên nhất cái sửa sản xuất thứ là chậm. Nên nào mà hay căng mà men mới lo sửa được mấy còn bạn nó phải lắng á để lắm để lắm rồi không cái nghe bên bo chứ vui rồi nắm chân vô tỉ mỉ chả làm may làm 50 mét là có tiền nhớ rồi lúc có trình độ học cao quá không lao là trên đó cả lao sẽ học cả trung cấp điện thôi mà lao đam mê rồi theo mến là chưa cho lao sửa được mà sửa giỏi nữa mà sửa mến là nhiều tiền lắm Mà nếu mà sửa sửa mến được á rồi đi đâu cứ cái máy đóng chip nữa mà thành ra rồi hẳn ôm hết cả thị trường mà trong này lắm cứ là chết nói chung tiền thấy quả là nhỏ thôi mà mến ở đây ôi là cũng cao. Đến thu hoạch cũng cao. Ý anh nhớ nhầm anh Lào đi chơi bên anh chơi bên trẻ là anh ra xin cũng là Lào dài cho bên á nhưng mà phải lựa mặt nhìn ngôi bên chỗ là mà Lào xuống 3 cái miếng là quá xí luôn đi đền cả này có quá xí luôn đi đền rừng mà cũng đi mặt mặt rồi mà sửa 15 phút mấy thấy cũng ngon nó chi hai phát Không em họ biết rồi. trong đó có mấy tay người bắt bắt á nên ngô đem tới xả là thành ngô hê cũng gần xả lên mấy thằng bạn là cái 30 mua cái 50 bạn là cái 30 Phải.
Bất đến. Không phải. Red là red, nó có sợi dây nằm đi đâu. chứ bỏ có miếng đông đi mang lên trên video mấy cái video ấy còn trên mang với máy tay nước ngoài hay đi mua Kéo này nó có xuống được sợi dây kia. Cứ Ba lớp luôn kia. Chắc. Tắt giết hết. chắc cái miệng nó cũng biết. cũng như thế nào Thiệt. Là thiệt cũng có đâu không biết luôn. Có ghiếc mấy không? Mình nên phải do mà thế. Mén server rồi thiệt chứ. Còn như cái nó mũi luôn, không mén ạ. Vì lộ chỉ là có hàng nó phải thôi. Rồi đi. Cái mình chết sạch. Cái thằng này là Có. từ A từ Z. Rồi, đó. Anh tạm đi. Rồi anh là làm đây lâu chưa? Anh làm đây lâu chưa? Anh làm đây lâu chưa? Lâu chưa hả? Anh á? 2 năm 2 năm.
nhắc phố rồi thôi bởi vì tính gì đặt Cuối với cuối mất từ vô người đi 5 triệu à, hôm nay nó trên phòng CD bên yêu cứng ha. bên đầu cứng cái đêm cậu đi khóa nó kéo qua kéo Ừ. cái cái điện thoại nó khóa xích ở đâu xích ở đâu cất đi ăn vô cái mắt nó nhỉ kéo kéo quá đi cứng đi cứng ngon Bỏ cũng được, họ là nói là đây nè đang thích ăn sớm
ba qua thế à? Khoan chứ. Không có được khoai. Trên không. Ba con cua này này, con 24 này. 24. Cái gì cái cá. Hử? Cái gì cái cá. Ô, cái đá thì hẳn lên chung đấy đấy. Trời mua lối ra đi toán. Chung đi. Con trời mua lối ra đi toán. Yeah. Có sớm ra quá này. Cái thì tôi mới sơ đi mày, 4 sơ đấy. Vì gạo vừa chuột nữa.
không có đi ghét đái sẽ lên quả sợ kia. đi đang hai máy đi cùng để mà lại cùng lên cái này Option thừa tiền mình cứ mua dẹp thôi. Có tiền mình cứ mua dẹp dẹp thôi. cái bàn mà là hai ông cũng được Không thành thành bốn rồi. hả Tìm có lắm hậu cứng. à Option. Không biết cái độ anh bạn mua hàng hậu cứng. à à Bây giờ thằng cậu đi đi không? hả Thằng cậu đi đi không? đâu phải à đây có con đây có hết Đi đi thôi đó. à đi theo option đó có chỗ sửa tay cái chiếc hay lắm à Cái này đi vô mấy không nhận lại hay là tư nhân? tư nhân hả các tư nhân nhé Việt rồi Việt thì đi bên Việt thì đưa tư nhân hết chứ Gần kiệt con chạy ra kiểu môi và bắt không đó. trần đấy Ủa tím mà tím rồi xế tím đôi kia trả tiếp đi xế xế nhé còn việc bất kỳ tao trả tiếp anh nhìn đầu xí rồi xế đến loạt đi chích tiếp tục Hôm qua mình rụt ra không thể tới đây được nó phao xếp á, nó bấm xếp giống con tí nữa tiếp phao xếp không phải một xế không phải một cái xế bấm phím bất kỳ để tiếp tục 6 thể hoặc một đấy thế này Watch Enter reward này y Enter đi để tiếp tục y để tiếp tục lên tin bố cái đây là cái trên này cái bấm không thích không này đi sau đi
Đến không? Dùng mình nặng quá. Bạn đây chia mấy quên rồi. Dạ. Ôi. Ơi. Đấy. Ờ. Đó là. Không đặt lôi ô cần ra cái gì cái là gì? Rồi hẳn cái đấy ra thì. Cắt cái đi. Đúng rồi. Từ lối đi. Xuống mới mới nhá. Hết chết rồi. Kéo đi. Xuống đây là. Chụp nữa đây. Dạ. Rồi. Mình vay ăn phải. Cái này là bố cái nhận ở chương trình chứ Rồi thì bật lùi lại thì tháo ra cho cái động mạch. kẹp kẹp động mạch.